Vâng, xin kính chào toàn thể quý vị anh chị em ngành nhôm kính đã đến với kênh YouTube giới thiệu những dòng sản phẩm máy sản xuất cửa nhôm mang thương hiệu Fu Cheng và Shanghai, và cũng như là những dòng hàng đang được phân phối và bán chạy nhất trên thị trường máy nhôm hiện nay. Và trong video ngày hôm nay đây thì em sẽ giới thiệu đến cho toàn thể quý vị anh chị em một dòng sản phẩm máy cắt 08 lưỡi 450 mà giá thành và cũng như là chất lượng máy đảm bảo 3 tiêu chí cho anh em là ngon, bổ, rẻ. Và chi tiết đầu tiên đó chính là hệ thống sơn thân khung bệ của máy thì được sơn hoàn toàn là sơn tĩnh điện 3 lớp, được sơn từ phần vỏ máy cho đến kết cấu phía trong gầm máy này quý vị anh chị em ạ. Với lớp sơn này thì anh em sử dụng trong thời gian khoảng 1 năm thôi, mà anh em dọn dẹp hay là vệ sinh lại máy ấy, thì đảm bảo là máy của chúng ta sẽ vẫn sáng và mới. Và tiếp theo đó chính là hệ thống sơn thân thiết kế khung bệ của máy. Quý vị anh chị em có thể tiến lại gần hơn và có thể để thấy rõ hơn về cái kết cấu sơn thân khung bệ và cũng như là hệ thống thân hộp kép của nó như thế nào. Và đây là hệ thống sơn thân khung bệ của máy này quý vị anh chị em ạ. Với hệ thống thân thiết kế là thân thép hộp kép, bản thép là cực kỳ lớn và cũng như là cực kỳ là dày dặn cứng cáp. Nó sẽ đảm bảo cái tính chịu tải của con máy sẽ tốt hơn, và cũng như là cái khi anh em hoạt động ấy, máy sẽ đầm hơn và cũng như là chắc chắn hơn. Và ngoài ra thì máy được thiết kế dây phi là dây phi 42 thép đặc quý vị chị em ạ. Đây này quý vị chị em ạ. Hệ thống dây phi là dây phi 42 thép đặc và cũng như là được hàn táp thêm một tấm thép lập là này. Đấy thì nó sẽ tạo độ liên kết chắc chắn hơn giữa phần thép hộp và phần dây phi quý vị chị em ạ. Với cái đường kính dây phi lớn thì khi anh em di chuyển đầu máy số 2 thì sẽ mượt mà và cũng như trơn tru hơn, nó sẽ không bị giật. Với lại cái hệ thống dây phi chắc chắn nữa thì anh em hoạt động thì về lâu dài nó sẽ không có hiện tượng là bị móp hay là bị cong hay là bị lệch cái đường dây này quý vị chị em ạ. Và tiếp theo đó chính là hệ thống thiết kế giữa hai đầu máy và cũng như là động cơ công suất lưỡi cắt. Về điểm đầu tiên đó chính là hệ thống motor. Với dòng máy này thì thiết kế motor nhỏ, công suất là 2,2 kg mỗi đầu máy. Cả hai đầu máy sẽ là 4,4 kW. Đấy thì nó sẽ tương đương với cái chất lượng con máy. Như dòng máy này là dòng máy thiết kế nhỏ gọn. Đấy, thân khung thiết kế nhỏ gọn phù hợp với mọi xưởng của anh em. Anh em nào kho xưởng nhỏ hẹp hay là có hạn chế về chiều rộng thì chúng ta có thể đầu tư dòng hàng này. Đấy, và động cơ motor 2,2 kg và lưỡi cắt sẽ là lưỡi 450, đường kính lưỡi cắt lớn, có thể cắt được những bản nhôm lớn và như là đang thịnh hành trên thị trường hiện nay, như là bản thủy lực 18 phân hay là những bản quân phào kép 12 đến 13 phân. Và đây là hệ thống thiết kế mặt bích của máy này quý vị anh chị em ạ. Như quý vị anh chị em có thể tiến lại gần hơn để quan sát rõ hơn cái hệ thống mặt bích. Đây ạ, quý vị anh chị em có thể nhìn kỹ hơn hệ thống mặt bích giữa hai đầu máy thì đều được thiết kế là mặt bằng thép. Đấy, đúc kết dày nguyên tấm này. Và cái hệ thống mặt bích này được trang bị cả mặt trước và mặt sau. Đấy thì nó sẽ đảm bảo cái đầu máy của ta sẽ được cố định chắc chắn hơn. Và tiếp theo là hệ thống khe ra dao này. Hệ thống khe ra dao thì hệ thống khe ra dao này rất là nhỏ, vừa khít đường kính lưỡi dao ra thì sẽ đảm bảo là khi anh em cắt thì đường cắt nó sẽ mịn hơn và như là nó tránh tình trạng ba via. Đấy, khi mà lên góc thì góc sẽ chuẩn khít hơn. Và tiếp theo là hệ thống phía sau đầu máy này. Hệ thống phía sau đầu máy thì được trang bị là hệ thống piston giấu bên trong đầu máy thì sẽ đảm bảo là tiết kiệm phần diện tích phía sau cho anh em. Anh em nào kho xưởng nhỏ hẹp thì anh em có thể đầu tư dòng hàng này yên tâm hơn. Thứ nhất là hệ thống
của nó là được thiết kế bên trong đầu máy, và nó sẽ tránh cái tình trạng là chiếm diện tích phía sau cho anh em. Anh em kho xưởng hẹp về chiều rộng thì có thể đầu tư dòng hàng này. Và hệ thống piston này là hệ thống piston dầu này. Hệ thống piston dầu sẽ bơm dầu trực tiếp vào quá trình cắt. Đấy, thì khi mà đưa lưỡi ra thì sẽ mượt mà hơn. Đấy, đường cắt của chúng ta sẽ mịn hơn. Và tiếp theo là như em có đề cập là nó được trang bị hệ thống mặt bích bằng thép dày 2 phân, được trang bị phía sau đầu máy này, cả hai đầu luôn. Đấy, thì sẽ đảm bảo đầu máy chúng ta cực kỳ là cố định, cực kỳ ổn định. Và tiếp theo là hệ thống piston chuyển góc này. Hệ thống piston chuyển góc theo phương ngang cũng nhằm tránh diện tích cho anh em. Và cái hệ thống chuyển góc, với anh chị em mình nhìn thấy này, những con ốc chuyển góc thì nó để ở cái vị trí bên ngoài này. Khi anh em chỉnh góc thì sẽ dễ dàng hơn, nó sẽ không khó khăn khi anh em chỉnh góc. Và vừa rồi em cũng vừa giới thiệu chi tiết tổng quan về dòng máy cắt nhôm hai đầu, và đó là những đặc điểm chiếc máy cắt nhôm hai đầu này. Dòng máy cắt lưỡi 08, motor 2,2 kg, hệ thống mặt bích là bằng thép, được trang bị hai mặt trước sau, và khe ra dao là khe ra dao nhỏ vừa khít đường kính dễ cắt. Hệ thống thân khung bệ là hệ thống thân thép hộp kép, tương đương như những dòng hàng 09 hay 09 cao cấp trên thị trường hiện nay. Và cũng như là hệ thống sơn thân khung bệ là sơn tĩnh điện 3 lớp. Đấy, thì quý anh chị em nào đang có nhu cầu cần những dòng máy chất lượng mà giá thành vừa phải và hợp lý thì có thể liên hệ đến em. Và điểm tiếp theo là hệ thống piston đằng sau sẽ được giấu liền bên trong đầu máy, sẽ nhằm đảm bảo là tiết kiệm diện tích cho anh em. Anh em khuôn xưởng nhỏ hẹp thì có thể đầu tư dòng hàng này, nó sẽ thoải mái hơn về diện tích. Và video của em đến đây cũng là kết thúc. Cảm ơn quý vị chị em đã xem hết video. Xin kính chào và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn.